小医仙以恶难毒气困住谢必言，中大局已定。萧炎也助美杜莎成功擒获，是灵魂增强实力，却被美杜莎一剑阻止关头，将剧毒击中了他真正的目标——萧炎。Lúc này, sau khi lấy mạng ba gã đấu tông và thu linh hồn của bọn chúng lại, Tiêu Viêm rất nhanh đã dùng ra phân thân của mình bay về phía trước. Chỉ trong tích tắc, khi phân thân thi triển Tam Thiên Lôi Động, chỉ thấy đạo ánh sáng như tia sét xuất hiện rồi nổ tung. Tích tắc sau, toàn bộ đám đệ tử Băng Hà Cốc thân thể liền bị đập bay vào vách đá và trực tiếp bỏ mạng tại chỗ. Làm xong, phân thân như tia chớp một lần nữa phóng đến và dung nhập lại cùng bản thể. Ở phía xa, nhìn Tiêu Viêm có thể lấy mạng ba gã đấu tông của Băng Hà Cốc, Tiểu Y Tiên vừa tỉnh lại, nét mặt liền hiện lên một nụ cười nhẹ. Thế nhưng ngay sau đó, vết thương trong cơ thể của nàng lại đột nhiên phát tác, trên miệng lập tức phun ra một ngụm máu. Giờ khắc đó, toàn thân Tiểu Y Tiên đã tái nhợt, cứ thế thổ huyết. Chứng kiến nàng bị như vậy, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức chạy tới đỡ lấy Tiểu Y Tiên vào lòng, vội vàng nói: "Chúng ta phải mau chóng tìm nơi chữa thương cho cô ấy trước." Nghe vậy, mọi người gật đầu, ngay lập tức tất cả liền phóng người ra khỏi hang động. Không lâu sau, mọi người đã đáp xuống một nơi khác. Vừa đáp xuống, Tiểu Y Tiên đã yếu ớt nhìn Tiêu Viêm nói: "Chưa đến 1 năm mà huynh đã đột phá đấu tông rồi, mà độc ban được giải quyết rồi sao? Hiện tại không phải lúc quản đến cái ma độc ban đó, để xem thương thế của muội đã." Dứt lời, Tiêu Viêm liền dùng hỏa diễm đặt sau lưng Tiểu Y Tiên kiểm tra thử. Làm xong, anh ấy đã liền nói Gân Lam chăm sóc Tiểu Y Tiên một lát. Còn mình, Tiêu Viêm đi chuẩn bị một cái ao nhỏ chứa đầy dược liệu ở bên trong. Sau đó khi mọi thứ hoàn thành, Tiêu Viêm cũng liền nói Tiểu Y Tiên đi vào trong đó. Nghe thế, Tiểu Y Tiên cũng liền làm theo. Rất nhanh bàn chân khẽ động, nàng bước từng bước xuống mặt nước. Thế nhưng nàng bước chân tới đâu, nơi đó lại đóng băng tới đó, hơi lạnh lan tràn nơi đây. Nhìn tình huống này, hỏa diễm trên tay Tiêu Viêm rất nhanh xuất hiện. Ngay sau đó, anh ấy liền dùng nó thổi bay cái lạnh giá trên mặt nước. Sau đó, theo thủ ấn của Tiêu Viêm thay đổi, Tiểu Y Tiên đã liền nâng cơ thể nàng lên và bắt đầu thi triển bí pháp phong ấn. Nhất thời, bên trong tầng năng lượng màu xanh của Tiêu Viêm, một màu vàng đã liền xuất hiện và vây quanh Tiểu Y Tiên. Cùng ngày, theo thủ ấn của Tiêu Viêm biến đổi, màu vàng mang theo dược liệu tới từ mặt nước phía dưới càng chảy lên cao và dung nhập vào cơ thể Tiểu Y Tiên. Sau một hồi, khi những dược liệu hoàn toàn được nàng hấp thu hết, anh vàng cũng biến mất. Ở giữa trung tâm, bàn tay Tiểu Y Tiên cũng liền kết ấn. Nhất thời, từ bên trong cơ thể của nàng, một luồng năng lượng màu tím cũng bạo phát phá tan hỏa diễm của Tiêu Viêm đang bao phủ cơ thể nàng ở bên trong. Kinh khí bạo phát ra khắp nơi này, làm hang động rung động kịch liệt, thậm chí nó còn khiến đất đá bên ngoài ập xuống che khuất cửa động. Cứ như thế, quá trình khu trừ băng chi lực đã hoàn thành. Nhìn Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm cười nói: "Tình trạng tốt hơn ta nghĩ, muội hãy ăn viên đan dược này vào." "Cảm ơn huynh. Ách nan độc thể của muội thế nào rồi?" "Nó vẫn ổn, huynh yên tâm. Trong thời gian tới ta sẽ tìm ma hạch của thiên độc hạt long thú để có thể khống chế ách nan độc thể cho muội. Ở gần đây cũng có thiên độc hạt long thú, ta đã từng gặp qua nó." "Có ư, là cấp bậc nào vậy?" "Chắc là cấp 7, bởi vì nó đã có thể hóa thành hình người." "Thực lực của nó như thế nào?" "Ta chưa giao thủ với nó, nhưng sợ còn mạnh hơn đám người băng phù, chắc khoảng bát tinh đấu tông." "Được, muội chữa thương đi, ta đi làm một số việc, làm xong chúng ta sẽ động thủ với thiên độc hạt long thú." Nghe thế, Tiểu Y Tiên gật đầu cười nhẹ. Cũng trong lúc đó, ở tại hang động nơi xảy ra cuộc chiến lúc trước, bất ngờ xuất hiện một lão gia hỏa chụp mắt. Bên cạnh hắn là khá nhiều người có thực lực mạnh mẽ. Kiểm tra bên trong không có ai, lão liền sai đám đệ tử kia đi tìm kiếm xung quanh nơi này. Nghe lệnh, đám người kia cũng liền rời đi. Còn mình, lão ta liền tiến về phía trước. Ngay sau đó, bàn tay khẽ động, trên tay lão ta liền xuất hiện một mảng xương băng. Rất nhanh, ngay khi lão ta thi triển bí pháp khiến kình khí bắn ra xung quanh, bên trong quả cầu băng kia liền hiện lên hình ảnh Tiêu Viêm. Chứng kiến thủ phạm lấy mạng 3 tên trưởng lão của Băng Hà Cốc, Băng Nhàn vô cùng tức giận. Nhất thời, quả cầu trên tay liền bị bóc nát, kinh khí tỏa ra khắp nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên đã xuất hiện ở tại vùng đất âm u quỷ dị tràn đầy độc tố. Nhìn cảnh tượng trước mắt, Tiêu Viêm khẽ nói: "Thiên hạt độc long thú chính là ở chỗ này sao?" Lời vừa dứt, nhìn qua địa hình nơi này một chút, sau đó thân thể khẽ động, hai người cũng liền phóng người hướng về phía xa. Đến gần thung lũng, hai người không phi hành nữa mà dừng lại, cước bộ chậm rãi di chuyển. Ở phía sau, đám bọ cạp nhỏ rất nhanh đã xuất hiện rồi phát ra tiếng kêu. Nhất thời, khi tín hiệu phát ra, từ dưới mặt đất xuất hiện một làn khói đỏ đen quỷ dị khổng lồ xuất hiện. Ngay sau đó, làn khói đen kia dừng lại ở giữa không trung rồi lóe lên. Ở bên trong đó, thân ảnh quỷ dị của thiên độc hạt long thú xuất hiện. Theo tiếng gầm của nó vang lên, nơi đây như bộc phát ra một luồng năng lượng mạnh mẽ, bao trùm toàn bộ nơi đây, khiến Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên cũng phải giật mình. Ở bên trong luồng năng lượng màu đỏ đen kia, thân ảnh thiên độc hạt long thú ngày một rõ ràng hơn. Rất nhanh, thanh âm đã vang lên nói: "Tiểu mỹ nhân, không nghĩ tới người đã tìm đến tận cửa. Một khi đã như vậy,
hãy ngoan ngoãn lưu lại làm nữ nhân của ta đi. Ta chỉ đến đây đòi ngươi một vật mà thôi. Chỉ cần ngươi lưu lại làm nữ nhân của bản vương thì không thành vấn đề. Đã như vậy, ngươi hãy giao ma hạch cho ta đi. Nếu như kẻ khác nói ra lời này thì đã thành xác khô rồi. Thế nhưng ta thích ngươi, vì thế ta sẽ bắt tên kia phải chịu tội. Vừa dứt lời, thiên hạt độc long thú vỗ mạnh đôi cánh, thân hình hắn biến mất tại chỗ. Ngay khi thiên hạt độc long thú biến mất, hai mắt Tiêu Viêm híp lại, cước bộ khẽ động liền lui ra sau vài bước. Còn tên gia hỏa kia, hắn ta rất nhanh đã lao về phía Tiêu Viêm và công kích vô cùng mãnh liệt. Cứ thế, người đuổi kẻ tránh, có thể nói tốc độ của thiên độc hạt cũng là cực nhanh. Cứ thế trong làn sương màu đỏ đen kia, rất nhanh, thân ảnh hai người như tia chớp đã lao vào nhau va chạm. Giờ khắc đó, chỉ thấy Tiêu Viêm cước bộ thi triển tam thiên lôi động liên tục di chuyển mà thôi. Còn phía bên kia chỉ trong giây lát, thiên độc hạt long thú đã liên tiếp tung ra hàng trăm quyền hướng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng đáng tiếc, toàn bộ đều bị Tiêu Viêm tránh né hết. Tuy nhiên, cái tên kia công kích vô cùng cuồng bạo, từ trên người hắn rất nhanh đã phóng ra từng luồng ánh sáng về phía Tiêu Viêm. Mỗi khi nó đánh vào vách đá, nơi đây lại phát ra những trận ầm ầm nổ vang. Lúc này, tình hình đã trở nên vô cùng nguy hiểm, công kích như vụ bão tới từ thiên độc hạt long thú khiến Tiêu Viêm phải thi triển tam thiên lôi động tới cực hạn để tránh né. Tuy nhiên, ở phía dưới, Tiểu Y Tiên cũng rất nhanh phóng ra công kích về phía con ma thú kia, khiến nó giật mình chống đỡ. Lúc này nó dừng lại, thanh âm vang lên quát: "Bản vương là chúa tể khu vực này, các ngươi tự tiện xông đến đây thì đừng mong sống sót rời đi." Dứt lời, độc thú liền bao trùm nơi đây khiến toàn bộ nơi này chìm trong làn sương độc đỏ sậm. Đồng thời, hai tên tứ tinh đấu tông thân cận của thiên độc hạt long thú cũng xuất hiện. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng liền xuất ra địa yêu khôi và thôi động linh hồn thiên hỏa tôn giả, thanh âm gấp gáp vang lên nói: "Con ma thú này đành phải nhờ tiền bối rồi. Tiểu tử, người tốt với lão phu ghê, lại tìm đến một tên gia hỏa khó giải quyết như thế này, làm sao ngươi lại gây chuyện với nó chứ? Không có biện pháp, luyện chế thân thể cho ngài không phải cần tinh huyết của thất giai ma thú sao? Được rồi, tiểu tử ngươi thắng, nhưng một mình ta không thể thu thập được nó. Địa yêu khôi sẽ toàn lực yểm trợ cho tiền bối, như vậy được không?" "Được rồi, không tệ chút nào." Thấy vậy phía xa, thiên độc hạt long thú cười nhẹ nói: "Thì ra các ngươi đã có chuẩn bị khi đến đây." Nghe thế, Tiêu Viêm không đáp, anh ấy nhìn mọi người nói: "Thiên hỏa tiên bối, người nhanh một chút, những độc vật này ta với Tiểu Y Tiên sẽ chặn lại." "Không thành vấn đề, có địa yêu khôi hiệp trợ, thu thập hắn cũng không khó." "Lão già, ngươi chỉ được cái to mồm, bản vương là người của hạt long tộc, các ngươi gây khó dễ cho ta được sao? Nếu các ngươi chán sống, ta sẽ đáp ứng cho các ngươi. Nếu không phải lão phu mất đi thân thể, ngươi ở trong mắt lão phu chỉ như con kiến thôi." Dứt lời, hai bên liền lao vào nhau mà chiến. Giữa không trung, hai bên không ngừng lao về phía đối phương va chạm, từng cỗ kinh khí mạnh mẽ cứ thế ầm ầm nổ vang, vết rách lan tràn khắp nơi này. Còn Tiểu Y Tiên, nàng rất nhanh cũng lao về phía hai tên tứ tinh đấu tông kia cầm chân, một cuộc chiến cũng nhanh chóng bùng nổ. Vừa giao chiến cùng hai tên kia, hai bên cũng võ mồm vô cùng quyết liệt. Cứ thế, cuộc chiến mạnh mẽ diễn ra. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng lập tức lao về phía đàm bọ cạp ở phía xa kia mà đánh. Nhất thời, cuộc chiến lớn tại nơi này diễn ra vô cùng kinh người. Lấy hỏa diễm tỏa ra, Tiêu Viêm không ngừng thiêu đốt đám ma thú kia, khiến bọn nó bị tiêu diệt nhanh chóng. Cứ thế, cuộc chiến dài hơi diễn ra. Liệu rằng Tiêu Viêm có đạt được mục đích khi tới đây không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết trong tập 110 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!